Nghị định 168 và Nghị định 176 rất có thể đã được ban hành một cách trái trình tự thủ tục. Chào các bạn, tôi là Trịnh Hữu Long, tổng biên tập của Luật khoa tạp chí. Hôm nay chúng ta sẽ nói về hai cái nghị định đang gây xôn xao trên cái đường phố Việt Nam và đang gây một cái luồng tranh cãi rất là lớn trên mạng xã hội lẫn như trên không gian báo chí. Đó là Nghị định 168 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và Nghị định 176 hay còn được gọi là Nghị định thợ săn tiền thưởng mà cơ quan nhà nước có thể sẽ trao thưởng cho những người báo tin vi phạm giao thông với cái mức thưởng lên đến tận 5 triệu đồng. Thế thì hai cái nghị định này đó nó được ban hành vào những ngày cuối tháng 12. Nghị định 168 được ban hành ngày 26 và Nghị định 176 được ban hành ngày 30 và có hiệu lực gần như ngay lập tức vào ngày 1 tháng 1 năm 2025. Công dân có vẻ như không có thời gian để trở tay, mặc dù nó có một cái độ trễ vài ngày. Có cái vấn đề gì với cái thời hạn có hiệu lực, cái ngày có hiệu lực của hai cái văn bản này không? Nếu mà chúng ta theo dõi luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật thì chúng ta sẽ biết rằng là các cái văn bản luật, nghị định, thông tư do các cơ quan trung ương, tức là Quốc hội và Chính phủ đó, hay là Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân tối cao, những cái văn bản do cơ quan trung ương ban hành thì chỉ có thể có hiệu lực kể từ ngày 45 trở đi, tính từ ngày mà văn bản đó được ban hành hoặc được thông qua. Có nghĩa rằng đó là nếu như mà tính 45 ngày thì Nghị định 168 và Nghị định 176 chỉ có thể có hiệu lực đâu đó vào khoảng giữa tháng 2 mà thôi. Thế nhưng nó đã có hiệu lực ngay từ ngày 1 tháng 1 năm 2025. Thế thì điều này cũng không hẳn là sai, chưa hẳn là sai. Nó có thể được ban hành theo thủ tục rút gọn. Thì trong luật có quy định về cái thủ tục rút gọn trong cái việc ban hành các văn bản quy phạm pháp luật. Và những cái văn bản được ban hành theo thủ tục rút gọn thì có thể có hiệu lực ngay lập tức mà không cần chờ 45 ngày. Thế nhưng mà không phải văn bản nào cũng được ban hành theo thủ tục rút gọn. Theo luật quy định là chỉ có 8 trường hợp là được ban hành theo thủ tục rút gọn mà thôi. Tôi có thể đọc để các bạn xem. Một là trường hợp khẩn cấp, hai là trường hợp đột xuất, khẩn cấp trong phòng chống thiên tai, dịch bệnh, cháy nổ. Ba đó là cái trường hợp cấp bách để giải quyết những cái vấn đề phát sinh trong thực tiễn, tương đối mơ hồ các bạn ạ. 4 là trường hợp cần ngưng hiệu lực toàn bộ hoặc một phần của văn bản pháp luật để kịp thời bảo vệ lợi ích của nhà nước, của công dân, cũng tương đối mơ hồ. 5 là cần phải sửa đổi ngay cho phù hợp với văn bản mới được ban hành. 6 là cần phải ban hành văn bản mới để thực thi các cái điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên. 7 là cần bãi bỏ một phần hoặc toàn bộ văn bản quy phạm trái pháp luật hoặc là không còn phù hợp với tình hình kinh tế xã hội, cũng tương đối mơ hồ các bạn. Và 8 là trường hợp cuối cùng là cần phải kéo dài thời hạn áp dụng toàn bộ hoặc một phần của văn bản pháp luật để giải quyết những vấn đề cấp bách phát sinh trong thực tiễn, cũng rất là mơ hồ. Đây là 8 cái trường hợp mà một văn bản có thể được ban hành theo thủ tục rút gọn. Thủ tục rút gọn thì nó sẽ không cần phải thông qua một cái quá trình dài lê thê hàng tháng trời hoặc thậm chí là hàng năm trời để được ban hành nữa. Nó có thể rút ngắn thời gian trong cái việc lên kế hoạch, lập dự thảo, cho tới chuyện lấy ý kiến người dân, cho tới cái chuyện là cái ngày ban hành nó có thể rất là sớm và thậm chí là có thể ban hành và có hiệu lực ngay lập tức. Có một cái trường hợp khi mà theo dõi các cái nghị định được ban hành đó, thì chúng ta có thể thấy một cái trường hợp đó là vào tháng 7, ngày 1 tháng 7 năm 2016 có hàng chục nghị định được ban hành cùng ngày đó và có hiệu lực ngay lập tức vào ngày 1 tháng 7 năm 2016. Thế thì cái việc mà các cái văn bản hoặc là các nghị định đó được ban hành và có hiệu lực ngay lập tức nó không phải là chuyện gì xa lạ cả. Trên thực tế là trong những năm gần đây, số lượng các văn bản được ban hành và có hiệu lực gần như ngay lập tức hoặc là ban hành có hiệu lực trước 45 ngày kể từ ngày ban hành đó rất là nhiều. Thế thì chuyện này cũng không có gì sai. Tuy nhiên, trong trường hợp của Nghị định 168 và Nghị định 176 thì có thể sai. Lý do tại làm sao? Cái lý do mà hai Nghị định 168 và 176 được ban hành đó là để hướng dẫn một cái luật mới các bạn ạ, là Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ vừa mới được Quốc hội thông qua. Thế thì cái luật này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025 và chủ trương chung của các cơ quan nhà nước là ban hành văn bản hướng dẫn thi hành luật để mà cái văn bản này có hiệu lực cùng ngày với ngày có hiệu lực của các cái luật mới luôn. Thế thì chủ trương này rất là đúng không ạ? Thông thường cái luật khi mà được ban hành nó cần có những văn bản hướng dẫn thi hành, và cái việc mà văn bản hướng dẫn thi hành có hiệu lực cùng ngày với các cái luật đó, nó là một chủ trương đúng và nó giúp cho các luật đi vào cuộc sống ngay lập tức, ngay từ cái ngày đầu tiên mà nó có hiệu lực. Chủ trương rất là đúng, nhưng mà trong cái trường hợp của Nghị định 168 và 176 nó có thể được ban hành theo thủ tục rút gọn hay không?
theo tôi tồn tại một khả năng rất là lớn là nó không rơi vào trường hợp nào cả. Lý do đó, trong số 8 cái trường hợp mà tôi đã nêu cho các bạn đó, chỉ có một trường hợp thôi là hai cái văn bản này có thể rơi vào cái trường hợp này. Đó là việc cần phải sửa đổi các quy định cho phù hợp với văn bản pháp luật mới được ban hành. Văn bản pháp luật mới được ban hành ở đây đó là Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025. Do đó cho nên cần có những cái quy định mới về xử phạt vi phạm hành chính và những nghị định có liên quan trong cái việc mà thực thi cái luật này. Tuy nhiên, Chính phủ trên thực tế và Bộ Công an trên thực tế đã xúc tiến thủ tục ban hành nghị định này từ tháng 8, từ ngày 1 tháng 8 năm 2024. Và họ có rất là nhiều thời gian để có thể ban hành hai cái văn bản này và có thể cho người dân một cái khoảng thời gian là ít nhất là 45 ngày kể từ ngày ban hành để chuẩn bị. Thế tuy nhiên là họ đã chờ đến tận cuối tháng 12 mới ban hành và ấn định ngày có hiệu lực của hai văn bản này gần như ngay lập tức. Thế thì họ đã có khoảng thời gian từ tháng 8 cho đến tháng 12 để có thể lập dự thảo, để có thể lấy ý kiến người dân, để có thể ban hành. Và nếu như họ ban hành đâu đó vào khoảng giữa tháng 11 đó, thì cái văn bản này vẫn có thể có hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2025 được. Tuy nhiên, họ đã chờ đến tận cuối tháng 12, vào những ngày cuối cùng của tháng 12 mới ban hành và gần như là đánh úp người dân vào ngày 1 tháng 1 năm 2025. Đây là lý do tại sao họ lại có cái kiểu ban hành văn bản theo kiểu đánh úp như thế này. Có hai lý do mà chúng ta có thể nghĩ tới. Một đó là bản thân Bộ Công an và Chính phủ đã chậm trễ trong cái việc ban hành hai cái nghị định này. Vì cái lý do gì đó, Bộ Công an và Chính phủ đã không kịp ban hành hai cái văn bản này vào giữa tháng 11. Họ để đến tận cuối tháng 12. Họ có thể tắc trách, họ có thể có một cái vấn đề gì đó trong khâu quản lý cái việc ban hành nghị định. Và trên thực tế chúng ta có thể thấy rằng đó là vào tháng 12 đó là cái tháng gần như là các cơ quan chính phủ chạy nước rút trong việc ban hành các nghị định. Và nếu mà chúng ta đếm đó thì có tới 24 nghị định được ban hành vào tháng 12 là tháng cuối cùng của năm. Trong tổng số 179 nghị định được ban hành trong năm 2024, tức là trung bình mỗi tháng trong năm 2024 chỉ có khoảng 15 nghị định được ban hành mà thôi, thì tháng 12 là 24 văn bản, tháng 7 là 29 văn bản, tức là cao hơn cái con số trung bình hàng tháng rất là nhiều. Tháng 12 có vẻ là cái tháng họ chạy nước rút. Lý do thứ hai cũng được nhiều người nói tới, đó là Bộ Công an không muốn cho người dân cái thời gian để có thể xoay sở, để có thể chuẩn bị tinh thần, để có thể nắm bắt được nội dung mới của các cái nghị định này, và họ muốn đánh úp người dân vào ngày 1 tháng 1 năm 2025. Lý do mà họ muốn đánh úp là cái gì? Có thể là họ muốn thu được nhiều tiền phạt hơn. Đó có thể là một lý do. Chúng ta không có loại trừ lý do nào và chúng ta cũng có vẻ như chúng ta cũng không bao giờ có được cái đủ bằng chứng để có thể kết luận được thực sự lý do của cái việc ban hành văn bản một cách gấp rút như vậy là cái gì. Tuy nhiên, các văn bản quy phạm pháp luật mới bao giờ cũng phải dành một cái khoảng thời gian nhất định, một cái độ trễ nhất định sau khi ban hành để người dân có thể chuẩn bị tinh thần, người dân có thể nắm bắt được những quy định mới, nắm bắt được xem mình có nghĩa vụ gì mới, cần phải chấp hành hay không, rồi nó mới có hiệu lực. Lý do tại sao mà luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật lại dành 45 ngày, một cái độ trễ 45 ngày kể từ ngày ban hành văn bản để cho người dân và doanh nghiệp có thời gian mà chuẩn bị để mà có thể chấp hành được những cái quy định mới này. Bản thân các cơ quan nhà nước cũng cần có một cái độ trễ nhất định để họ chuẩn bị cơ sở vật chất, nhân lực, chuẩn bị những biểu mẫu, những văn bản để có thể là chấp hành, để có thể là triển khai được những cái quy định mới kể từ ngày nó có hiệu lực. Đó là lý do tại sao mà các văn bản mới cần phải có độ trễ. Và nếu như không có lý do gì đặc biệt thì người ta không thể ban hành văn bản theo thủ tục rút gọn. Người ta phải ban hành theo thủ tục thông thường và dành ít nhất 45 ngày cho người dân có thời gian mà chuẩn bị. Tuy nhiên, với Nghị định 168 và Nghị định 176, có vẻ như các cơ quan nhà nước đã có dư thời gian và đã chuẩn bị rất là kỹ cho việc triển khai các nghị định này. Và họ đã ra quân rất là ồ ạt trên tất cả các đường phố để mà có thể đánh úp được người dân, đúng không? Và người dân thì không có chuẩn bị kịp, người dân không có xoay sở kịp và bất ngờ. Tuy nhiên, theo quan điểm của tôi thì người dân cũng có lỗi trong cái tình huống bất ngờ này. Có lỗi ở đây là có thể rất là nhiều người đã không theo dõi cái tiến trình ban hành văn bản quy phạm pháp luật. Hai cái nghị định này đã được dự thảo từ đầu tháng 8 và Bộ Công an và Chính phủ, các cơ quan nhà nước đã công bố dự thảo và tờ trình của hai cái văn bản này từ đầu tháng 8
và lấy ý kiến người dân trong vòng 60 ngày cho đến tận đầu tháng 10 mới hết thời gian lấy ý kiến. Đó là khoảng thời gian mà người dân có thể tham gia vào trong các cái tiến trình soạn thảo và ban hành các cái văn bản này. Tuy nhiên, dường như người dân không có để ý và chúng ta gần như không có tham gia gì vào cái cuộc thảo luận, gần như không có đóng góp ý kiến gì cho những cái dự thảo văn bản này cả. Để đến khi nó ban hành thì gần như là quá trễ, đúng không ạ? Thế thì đó là lý do mà chúng tôi rất khuyến khích các bạn cần phải theo dõi các cái kế hoạch ban hành văn bản quy phạm pháp luật, các cái tiến trình, các cái dự thảo, các cái tờ trình, các cái hồ sơ ban hành, các cái dự thảo luật, dự thảo nghị định, dự thảo thông tư ngay từ khi nó mới được công bố, lấy ý kiến. Để làm gì? Để chúng ta có thể tham gia một cách chủ động hơn. Chúng ta có nhiều thời gian hơn để nghiên cứu, để có thể bắt lỗi, để có thể đóng góp ý kiến, xây dựng những cái dự thảo văn bản này, thay vì là chờ đến khi nó được ban hành rồi thì mới bắt đầu có ý kiến, mới bắt đầu phản đối, mới bắt đầu thấy có vấn đề trong những dự thảo này, trong những cái văn bản đã ban hành này, thì đó thì quá trễ rồi. Và cái việc bãi bỏ những văn bản này là việc rất là khó khăn. Trong một video trước thì chúng tôi có nói về cái việc là các cái bước để các bạn có thể tham gia một cái tiến trình ban hành văn bản quy phạm pháp luật như thế nào. Có vài bước. Bước đầu tiên, các bạn cần phải theo dõi các cái dự thảo được công bố. Và sau khi được công bố thì thông thường các dự thảo sẽ cho người dân 60 ngày để đóng góp ý kiến. Và chúng tôi rất là mong các bạn sẽ theo dõi và sẽ tham gia. Luật Khoa sẽ đồng hành cùng các bạn trong cái việc theo dõi và đóng góp ý kiến cho các dự thảo văn bản này. Cảm ơn các bạn.